Dạ, con xin kính chào các cô bác ạ. Con là bác sĩ Phương đây. Thưa cô bác, mới tuần trước thôi, có một người bệnh nhân, anh ấy rất vui khoe với con rằng vừa dành dụm được một khoản tiền lớn để mua vài lạng yến xào về biếu mẹ già đang ốm. Nhìn thấy niềm vui và sự hiếu thảo trong ánh mắt của anh khi cầm trên tay món quà quý giá cho mẹ, con thực sự rất cảm động. Tình cảm đó, sự quan tâm đó dành cho đấng sinh thành là vô giá. Nhưng với tư cách là một người thầy thuốc, sau niềm vui đó, trong lòng con lại không khỏi trăn trở một câu hỏi lớn. Liệu giá trị sức khỏe mà chúng ta nhận lại có thực sự tương xứng với số tiền rất lớn mà chúng ta bỏ ra hay không? Hay có một sự thật nào khác về món quà xa xỉ này mà chúng ta chưa biết? Tổ yến từ lâu đã được xem là một biểu tượng của sự sang trọng và bổ dưỡng. Chúng ta biếu ông bà, cha mẹ, biếu cấp trên hay mua về để bồi bổ cho người thân sau cơn bạo bệnh. Chúng ta tin rằng đó là món quà tốt nhất, thể hiện sự quan tâm trọn vẹn nhất. Niềm tin đó không có gì là sai cả. Tuy nhiên, cũng chính vì niềm tin đó mà đôi khi chúng ta quên mất rằng trong gian bếp của mình có những loại thực phẩm vô cùng bình dị, rẻ tiền nhưng lại chứa đựng giá trị dinh dưỡng toàn diện không hề thua kém. Trong video ngày hôm nay, con muốn mời cô bác cùng con làm một cuộc giải mã thật công bằng và khoa học. Chúng ta sẽ đặt lên bàn cân hai loại thực phẩm, một bên là tổ yến vô cùng quý giá và một bên là quả trứng gà hết sức bình dị. Chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách từng lớp vỏ và những lời quảng cáo để tìm hiểu xem giá trị dinh dưỡng thực sự bên trong của chúng là gì. Chất đạm của loại nào cơ thể chúng ta dễ hấp thu hơn. Nguồn vitamin và khoáng chất của loại nào đa dạng và cân bằng hơn. Và với cùng một số tiền bỏ ra, loại nào mang lại nhiều lợi ích sức khỏe hơn. Con tin rằng sau video này, cô bác sẽ có câu trả lời rõ ràng nhất để đưa ra những lựa chọn thật thông thái, vừa tốt cho sức khỏe, vừa phù hợp với điều kiện của mỗi gia đình. Chúng ta sẽ biết cách trân trọng những gì mình đang có và không còn phải băn khoăn hay cảm thấy thiệt thòi nếu mình không có điều kiện dùng những món cao lương mỹ vị. Bây giờ, con mời cô bác hãy cùng con bắt đầu hành trình này, trước hết bằng việc tìm hiểu xem tại sao tổ yến lại có một vị thế đặc biệt như vậy trong tâm trí người Việt chúng ta. Dạ thưa cô bác, để hiểu tại sao tổ yến lại có một vị thế đặc biệt đến vậy trong tâm trí của chúng ta, có lẽ chúng ta cần lùi về quá khứ một chút để xem huyền thoại này đã được xây dựng nên như thế nào. Giá trị của tổ yến không chỉ đơn thuần đến từ những gì có bên trong nó, mà còn được vun đắp bởi những câu chuyện mang đậm màu sắc lịch sử và văn hóa kéo dài hàng trăm năm. Câu chuyện được kể lại nhiều nhất có lẽ là về nhà thám hiểm vĩ đại Trịnh Hòa của thời nhà Minh, Trung Quốc. Trong một chuyến hải hành lớn, đoàn thuyền của ông không may gặp bão và dạt vào một hòn đảo hoang ở vùng Đông Nam Á. Lương thực cạn kiệt, binh sĩ thì mệt mỏi, suy nhược. Trong lúc nguy cấp, họ đã phát hiện ra những tổ của loài chim yến làm trên vách đá. Họ đã lấy xuống, nấu lên để ăn nhằm duy trì sự sống. Và điều kỳ diệu được kể lại là chỉ sau vài ngày ăn món này, các binh sĩ đã phục hồi sức khỏe một cách thần kỳ, cơ thể trở nên khỏe khoắn, tinh thần phấn chấn trở lại. Câu chuyện này, dù không thể kiểm chứng được hoàn toàn, đã trở thành viên gạch đầu tiên xây nên huyền thoại cho tổ yến. Trịnh Hòa đã mang những tổ yến đầu tiên về dâng lên vua nhà Minh, và từ đó, nó chính thức bước vào danh sách những cống phẩm quý giá nhất chỉ dành riêng cho hoàng tộc. Huyền thoại này lại càng được củng cố vững chắc hơn qua nhiều thế kỷ sau. Sử sách của nhà Thanh có ghi lại rằng, trong thực đơn điểm tâm mỗi sáng gồm 30 món của Từ Hy Thái Hậu, thì đã có đến 7 món được chế biến từ tổ yến. Chi tiết này đã định vị một cách rõ ràng hình ảnh của tổ yến như một biểu tượng của quyền lực, sự xa hoa và là một phần trong bí quyết dưỡng nhan, trường thọ của bậc đế vương. Những câu chuyện như vậy dần dần đi vào văn hóa đại chúng, vào các tác phẩm văn học kinh điển. Nó không còn đơn thuần là một món ăn, mà đã trở thành một biểu tượng cho những gì quý giá, bổ dưỡng và tốt đẹp nhất. Như vậy, cô bác có thể thấy, giá trị của tổ yến được xây dựng nên từ một nền tảng văn hóa và lịch sử rất vững chắc. Nó mang trong mình một giá trị vô hình, giá trị của sự quý hiếm, của hoàng tộc, của một món quà thể hiện đẳng cấp và sự trân trọng bậc nhất. Nhưng đó là câu chuyện của quá khứ, câu chuyện của các bậc vua chúa. Còn ngày hôm nay, dưới ánh sáng của khoa học hiện đại, liệu giá trị vô hình đó có tương xứng với giá trị dinh dưỡng thực sự hay không? Và tâm lý của chúng ta đóng vai trò như thế nào trong việc định giá món quà sức khỏe này? Con mời cô bác cùng con đến với phần phân tích tiếp theo. Dạ thưa cô bác, khi đánh giá bất kỳ loại thực phẩm nào, yếu tố đầu tiên và quan trọng nhất mà các nhà khoa học và bác sĩ chúng con quan tâm, đó chính là chất đạm, hay chúng ta vẫn thường gọi là protein. Tại sao nó lại quan trọng như vậy ạ? Bởi vì chất đạm chính là vật liệu xây dựng cơ bản nhất của cơ thể. Từ cơ bắp, làn da, mái tóc, cho đến các tế bào miễn dịch, các nội tiết tố, tất cả đều được tạo nên từ chất đạm. Cô bác có thể hình dung chất đạm giống như những viên gạch để xây nên và sửa chữa ngôi nhà cơ thể của chúng ta mỗi ngày. Và trong vòng đối đầu đầu tiên này, chúng ta sẽ so sánh xem giữa yến xào và trứng gà,
đâu mới là nguồn cung cấp gạch xây dựng tốt hơn. Nhiều tài liệu và quảng cáo thường nói rằng yến xào cực kỳ giàu chất đạm, chiếm tới 50% trọng lượng. Con số này nghe rất ấn tượng phải không ạ? Nhưng chúng ta cần hiểu rằng đây là con số khi tổ yến ở trạng thái khô hoàn toàn. Khi chúng ta ngâm một tổ yến vào nước để chế biến, nó sẽ nở ra rất nhiều và tỷ lệ chất đạm thực tế sẽ giảm đi đáng kể. Trong khi đó, quả trứng gà tươi chứa khoảng 10 đến 13% chất đạm. Nhưng nếu chúng ta cũng làm khô quả trứng giống như cách làm với tổ yến, thì hàm lượng chất đạm trong trứng có thể lên tới 90%, gần như gấp đôi so với yến xào. Như vậy, xét về số lượng, trứng không hề thua kém. Nhưng thưa cô bác, điều quan trọng hơn cả số lượng chính là chất lượng của những viên gạch đó. Ngôi nhà cơ thể của chúng ta cần rất nhiều loại gạch khác nhau để xây dựng. Trong đó, có những loại gạch rất đặc biệt mà cơ thể không thể tự sản xuất được, bắt buộc phải lấy từ thức ăn. Khoa học gọi đó là các axit amin thiết yếu. Và đây chính là điểm khác biệt một trời một vực giữa trứng và yến xào. Các nghiên cứu chỉ ra rằng yến xào tuy tốt nhưng chỉ cung cấp được một vài trong số những loại gạch đặc biệt đó thôi. Còn quả trứng gà thì sao ạ? Nó chứa đựng một điều kỳ diệu, quả trứng có đầy đủ tất cả các loại gạch đặc biệt mà cơ thể con người cần. Không những đầy đủ, mà tỷ lệ giữa các loại gạch này trong quả trứng còn gần như hoàn hảo, đúng với tỷ lệ mà cơ thể chúng ta cần để phát triển và sửa chữa. Cho đến nay, trong thế giới thực phẩm tự nhiên, trứng gà vẫn được xem là độc nhất về sự hoàn chỉnh này. Cuối cùng, có gạch tốt rồi, nhưng người thợ xây, tức là cơ thể chúng ta, có sử dụng được những viên gạch đó một cách hiệu quả hay không lại là chuyện khác. Yếu tố này được gọi là hiệu suất hấp thu. Và một lần nữa, quả trứng lại cho thấy sự ưu việt của mình. Khả năng hấp thu và sử dụng chất đạm từ trứng của cơ thể chúng ta đạt tới mức gần như tuyệt đối, khoảng 98%. Chính vì điều này, các tổ chức dinh dưỡng trên thế giới đã lấy chất đạm của trứng làm tiêu chuẩn vàng và cho nó 100 điểm. Tất cả các loại thực phẩm khác đều được so sánh với tiêu chuẩn này. Vậy yến xào được bao nhiêu điểm ạ? Các nghiên cứu tại châu Á đã cho thấy điểm số của yến xào chỉ đạt khoảng 40 trên 100. Như vậy, trong vòng đối đầu đầu tiên về chất đạm, quả trứng gà đã giành chiến thắng một cách tuyệt đối ở cả ba phương diện: số lượng, chất lượng và hiệu suất hấp thu. Vậy còn các dưỡng chất khác như vitamin và khoáng chất thì sao? Cuộc đối đầu sẽ tiếp diễn như thế nào? Con mời cô bác cùng theo dõi tiếp ạ. Dạ thưa cô bác, nếu như chất đạm là những viên gạch lớn để xây dựng nên cơ thể, thì các dưỡng chất vi lượng, tức là vitamin và khoáng chất, lại giống như vữa và hệ thống điện nước trong ngôi nhà sức khỏe của chúng ta. Chúng tuy cần với một lượng rất nhỏ, nhưng nếu thiếu hụt thì cả hệ thống sẽ vận hành trục trặc, gây ra đủ thứ bệnh tật. Trong vòng đối đầu thứ hai này, chúng ta sẽ cùng xem xét xem giữa yến xào và trứng gà, đâu là nguồn cung cấp những người hùng thầm lặng này tốt hơn. Đầu tiên, hãy so sánh về các khoáng chất. Phải công bằng mà nói, đây là một điểm mạnh của yến xào. Các tài liệu nghiên cứu đều công nhận rằng yến xào rất giàu hai khoáng chất quan trọng là canxi và magie. Tại sao lại vậy ạ? Như con đã chia sẻ, chim yến làm tổ trên các vách núi đá vôi ven biển. Quá trình chúng dùng nước bọt để xây tổ đã vô tình hòa tan và kết hợp một lượng canxi từ đá vôi. Đồng thời, việc sống trong môi trường biển, uống nước biển, ăn các sinh vật biển nhỏ cũng giúp chúng tích lũy được một lượng magie dồi dào. Canxi và magie đều là hai chất cực kỳ cần thiết cho sức khỏe xương khớp và hệ thần kinh. Đây là một ưu điểm không thể phủ nhận. Tuy nhiên, cũng chính môi trường biển đó lại mang đến một điểm trừ rất lớn cho tổ yến, đó là hàm lượng muối, tức là natri, tự nhiên ở trong đó cực kỳ cao. 100 g yến khô có thể chứa lượng muối gần bằng mức tiêu thụ tối đa mà một người trưởng thành được khuyến cáo trong một ngày. Đối với các cô bác đang có vấn đề về huyết áp, bệnh tim hoặc bệnh thận, việc nạp vào một lượng muối lớn như vậy là điều cần hết sức cân nhắc. Bây giờ, chúng ta hãy nhìn sang quả trứng. Quả trứng cũng chứa cả canxi và magie, có thể không dồi dào bằng, nhưng ở một tỷ lệ rất cân bằng và vừa phải. Quan trọng hơn, quả trứng lại chứa hai khoáng chất thiết yếu khác mà yến xào gần như không có, đó là sắt và kẽm. Sắt là thành phần cốt lõi để tạo máu. Thiếu sắt sẽ dẫn đến thiếu máu, gây ra tình trạng hoa mắt, chóng mặt, da rẻ xanh xao, mệt mỏi. Còn kẽm lại là vị tổng chỉ huy của hệ miễn dịch. Thiếu kẽm, sức đề kháng của chúng ta sẽ suy giảm, vết thương sẽ lâu lành hơn. Cả hai đều là những vấn đề rất thường gặp ở người lớn tuổi. Như vậy, về mặt khoáng chất, tuy yến xào rất giàu canxi và magie, nhưng lại đi kèm với nguy cơ thừa muối và nghèo nàn sắt, kẽm. Trong khi đó, quả trứng cung cấp một hồ sơ khoáng chất đa dạng và cân bằng hơn rất nhiều. Tiếp theo, chúng ta hãy so sánh về vitamin. Thưa cô bác, nếu ở phương diện khoáng chất, yến xào còn có những điểm mạnh riêng, thì khi xét đến vitamin, quả trứng gà gần như chiếm ưu thế tuyệt đối. Yến xào chỉ chứa một vài loại vitamin với hàm lượng không đáng kể.
Ngược lại, quả trứng được xem là một kho vitamin tự nhiên. Đặc biệt, lòng đỏ trứng là một trong những nguồn thực phẩm hiếm hoi chứa đầy đủ cả 4 loại vitamin tan trong dầu rất quan trọng, đó là vitamin A, D, E và K. Vitamin A thì chúng ta đã biết, rất cần cho đôi mắt. Vitamin E là một chất chống oxy hóa mạnh mẽ, giúp bảo vệ tế bào. Vitamin K cần cho quá trình đông máu và sức khỏe xương. Và đặc biệt là vitamin D, vitamin của ánh nắng mặt trời. Vitamin D tối quan trọng cho việc hấp thu canxi, giúp xương chắc khỏe và tăng cường hệ miễn dịch. Đa số người lớn tuổi chúng ta đều thiếu hụt loại vitamin này. Chính vì vậy, trong vòng đối đầu thứ hai về các dưỡng chất vi lượng, tuy yến xào có những điểm sáng, nhưng xét về sự toàn diện, sự cân bằng và sự hiện diện của những vi chất thiết yếu như sắt, kẽm và vitamin D, quả trứng gà một lần nữa lại là lựa chọn ưu việt hơn cho sức khỏe hàng ngày. Nhưng có lẽ nhiều cô bác sẽ thắc mắc, vậy còn hợp chất đặc biệt nhất, quý giá nhất mà người ta hay quảng cáo về yến xào thì sao? Liệu quả trứng có thể so sánh được không? Con mời cô bác cùng đến với vòng đối đầu thứ 3. Dạ thưa cô bác, sau khi so sánh về chất đạm và các dưỡng chất vi lượng, có lẽ cán cân đã nghiêng khá nhiều về phía quả trứng. Nhưng con biết, nhiều người vẫn tin vào yến xào là vì một lý do khác. Đó là vì người ta cho rằng trong yến xào có chứa những hoạt chất độc quyền vô cùng quý giá, mà nổi bật nhất chính là một hợp chất tự nhiên tạo nên độ nhầy đặc trưng của tổ yến. Hợp chất này được quảng cáo là có rất nhiều công dụng, từ việc giúp các tế bào trong cơ thể giao tiếp với nhau tốt hơn, cho đến việc tăng cường hệ miễn dịch và hỗ trợ phát triển trí não. Và đúng là trong yến xào có chứa hàm lượng hợp chất này rất cao. Tuy nhiên, với tư cách là một người thầy thuốc, con xin được cung cấp cho cô bác một vài thông tin khoa học đầy đủ hơn để chúng ta có một cái nhìn toàn diện. Thứ nhất, cơ thể của chúng ta rất kỳ diệu, nó có thể tự tổng hợp được hợp chất này khi cần thiết để phục vụ cho các hoạt động sống. Nó không phải là một chất mà chúng ta hoàn toàn phụ thuộc vào nguồn cung từ bên ngoài. Thứ hai, rất nhiều loại thực phẩm quen thuộc khác cũng chứa hợp chất này, chứ không chỉ riêng yến xào. Đặc biệt, quả trứng cũng là một nguồn cung cấp rất đáng kể. Con có thể nói rằng, lượng hợp chất này có trong khoảng 5 quả trứng gà cũng đã tương đương với một tổ yến cỡ trung bình rồi ạ. Chúng ta hoàn toàn có thể bổ sung nó qua bữa ăn hàng ngày mà không cần đến những sản phẩm đắt đỏ. Và thứ ba, đây là lưu ý y khoa quan trọng nhất. Hợp chất này cũng là thứ mà một số loại virus cần để có thể xâm nhập vào tế bào của chúng ta dễ dàng hơn. Đồng thời, nó cũng hỗ trợ cho sự phát triển của một số loại tế bào bất thường trong cơ thể. Chính vì vậy, con thường khuyên những bệnh nhân đang trong giai đoạn bị nhiễm virus cấp tính hoặc đang có các vấn đề sức khỏe đặc biệt cần theo dõi, thì nên hết sức cẩn trọng và tốt nhất là nên tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi sử dụng yến xào liều cao. Như vậy, hoạt chất được xem là át chủ bài của yến xào tuy quý giá, nhưng không phải là độc quyền và cũng có những điều chúng ta cần phải lưu ý. Bây giờ, chúng ta sẽ đến với vòng so sánh cuối cùng, một vòng rất thực tế mà con tin rằng cô bác nào cũng quan tâm, đó là phân tích về mặt kinh tế. Một bên là món quà sức khỏe có giá vài triệu đồng cho một vài lần dùng. Một bên là thực phẩm chỉ có giá vài ngàn đồng cho một bữa ăn. Sự chênh lệch là quá lớn. Bây giờ, chúng ta hãy làm một phép tính đơn giản. Giả sử, mục tiêu của cô bác là bổ sung cho cơ thể một lượng chất đạm hoàn chỉnh, dễ hấp thu nhất để phục hồi sức khỏe. Để có được lượng chất đạm đó từ yến xào, như chúng ta đã phân tích, cơ thể chỉ hấp thu được khoảng 40% và chúng ta có thể phải bỏ ra một số tiền rất lớn. Nhưng với số tiền chỉ bằng một phần rất nhỏ, có khi chỉ bằng tiền mua một mớ rau, chúng ta đã có thể có được lượng chất đạm tương đương, thậm chí chất lượng hơn từ vài quả trứng gà. Đây không phải là so sánh để hạ thấp giá trị của yến xào, mà là để chúng ta có một cái nhìn thực tế. Với đại đa số các gia đình Việt Nam, quả trứng gà chính là lựa chọn vô địch về hiệu quả dinh dưỡng trên mỗi đồng chi phí bỏ ra. Như vậy, qua cả 3 vòng đối đầu, từ chất đạm, vi chất, hoạt chất đặc biệt cho đến hiệu quả kinh tế, quả trứng gà bình dị đã cho thấy những giá trị không thể phủ nhận. Nó chứng tỏ rằng chúng ta không cần phải tốn thật nhiều tiền mới có được một sức khỏe tốt. Vậy làm thế nào để chúng ta biến thần dược rẻ tiền này trở nên hoàn hảo nhất trong gian bếp của mình? Con mời cô bác cùng đến với phần cẩm nang chi tiết về quả trứng ngay sau đây. Dạ thưa cô bác, chúng ta đã biết trứng tốt như thế nào, nhưng để nhận được trọn vẹn giá trị đó, điều kiện tiên quyết là chúng ta phải chọn được những quả trứng thật tươi ngon. Một quả trứng mới đẻ và một quả trứng đã để cả tuần lễ có sự khác biệt rất lớn về cả dinh dưỡng lẫn độ an toàn. Vậy làm sao để biết được đâu là trứng tươi khi đi chợ ạ? Con xin chia sẻ với cô bác 3 cách rất đơn giản mà lại hiệu quả, từ quan sát bên ngoài cho đến những thử nghiệm tại nhà. Cách thứ nhất, quan sát bằng mắt thường và cảm nhận bằng tay. Đây là cách các bà, các mẹ ta ngày xưa vẫn hay dùng và nó rất chính xác. Một quả trứng mới đẻ, thường trong vòng 1 đến 2 ngày, trên bề mặt vỏ sẽ có một lớp phấn trắng rất mỏng, trông hơi mờ. Lớp phấn này chính là một lớp màng bảo vệ tự nhiên,
giúp ngăn vi khuẩn từ bên ngoài xâm nhập vào. Khi cô bác cầm quả trứng lên, sẽ có cảm giác hơi nhám tay, hơi thô ráp. Ngược lại, quả trứng đã để lâu ngày, lớp phấn này sẽ mất đi, vỏ trứng sẽ trở nên nhẵn bóng vì đã có nhiều người cầm qua hoặc do tiếp xúc với không khí. Vì vậy, khi đi chợ, cô bác hãy ưu tiên chọn những quả trứng còn nguyên lớp phấn và có cảm giác hơi nhám tay nhé ạ. Cách thứ hai, dùng một bát nước, phương pháp chính xác nhất tại nhà. Đây là cách mà cô bác có thể dùng để kiểm tra lại toàn bộ số trứng mình đã mua về. Cô bác chỉ cần chuẩn bị một bát hoặc một chậu nước sạch, sau đó nhẹ nhàng thả từng quả trứng vào. Nếu quả trứng chìm xuống và nằm ngang dưới đáy, xin chúc mừng cô bác, đó là quả trứng rất tươi, mới chỉ khoảng 1 đến 3 ngày thôi ạ. Nếu quả trứng chìm xuống nhưng lại nằm hơi nghiêng hoặc chênh chếch, quả trứng này đã được khoảng 1 tuần tuổi, chất lượng vẫn còn tốt nhưng nên dùng sớm. Nếu quả trứng dựng đứng dưới đáy bát, quả trứng này đã khá cũ, khoảng 2 đến 3 tuần tuổi rồi, chất lượng đã suy giảm nhiều. Và nếu quả trứng nổi lơ lửng hoặc nổi hẳn trên mặt nước thì quả trứng này đã hỏng, không nên ăn nữa ạ. Tại sao lại có hiện tượng này? Đó là vì vỏ trứng có hàng ngàn lỗ nhỏ li ti mà mắt thường không thấy được. Theo thời gian, không khí từ bên ngoài sẽ đi vào bên trong quả trứng và tạo thành một túi khí ở đầu to. Trứng càng để lâu, túi khí này càng lớn, khiến nó trở nên nhẹ hơn và dễ nổi trong nước hơn. Cách thứ ba, kiểm tra sau khi đập trứng. Đây là bước kiểm tra cuối cùng để khẳng định chất lượng. Khi cô bác đập một quả trứng tươi ra bát, cô bác sẽ thấy lòng trắng trứng chia làm 2 phần rõ rệt. Một phần lòng trắng đặc sẽ bao quanh lòng đỏ một cách gọn gàng và phần lòng trắng lỏng hơn ở bên ngoài. Quan trọng nhất là lòng đỏ sẽ vun cao, tròn trịa, trông rất đầy đặn. Ngược lại, với một quả trứng cũ, khi đập ra, lòng trắng sẽ không còn phân lớp rõ ràng mà gần như loãng và chảy ra như nước. Lòng đỏ thì bị dẹt, không còn vun cao và rất dễ bị vỡ khi chúng ta đập. Nguyên nhân là do theo thời gian, các liên kết chất đạm trong lòng trắng bị yếu đi, khiến nó không còn đủ sức để ôm giữ lòng đỏ một cách chắc chắn nữa. Thưa cô bác, chỉ với 3 cách đơn giản này thôi, con tin rằng cô bác đã có thể tự tin để trở thành một chuyên gia chọn trứng cho cả gia đình mình. Dạ thưa cô bác, sau khi chúng ta đã cẩn thận chọn được những quả trứng tươi ngon nhất, thì bước tiếp theo, cũng quan trọng không kém, đó chính là chế biến chúng ra sao để cơ thể có thể nhận được trọn vẹn những giá trị dinh dưỡng. Cùng là một quả trứng, nhưng cách chúng ta nấu nướng sẽ quyết định khả năng hấp thu và lợi ích sức khỏe mà nó mang lại. Để dễ hiểu, cô bác có thể hình dung chất đạm ở trong trứng sống giống như những cuộn len được cuộn rất chặt. Cơ thể chúng ta rất khó để gỡ những cuộn len này ra để sử dụng. Khi chúng ta dùng nhiệt độ để nấu chín, nhiệt sẽ giúp các cuộn len này duỗi ra thành những sợi len thẳng hơn, giúp hệ tiêu hóa của chúng ta dễ dàng hấp thu và sử dụng. Tuy nhiên, nếu nhiệt độ quá cao và thời gian quá lâu, những sợi len đó sẽ bị nóng làm cho gãy vụn, liên kết với nhau một cách hỗn loạn. Lúc này, chúng không chỉ làm giảm giá trị dinh dưỡng mà còn trở nên khó tiêu hóa hơn. Chính vì nguyên lý này, con xin phép xếp hạng các phương pháp chế biến trứng từ tốt nhất đến nên tránh ạ. Phương pháp tốt nhất, trứng luộc chín tới. Đây là phương pháp vàng để bảo toàn dinh dưỡng. Nó không cần thêm dầu mỡ, nhiệt độ được kiểm soát đồng đều và chất đạm được duỗi ra một cách hoàn hảo. Tuy nhiên, luộc trứng cũng là cả một nghệ thuật. Con xin chia sẻ công thức luộc trứng hoàn hảo mà con vẫn thường áp dụng. Bước 1, luôn bắt đầu với nước lạnh. Cô bác hãy cho trứng vào nồi rồi mới đổ nước lạnh ngập trứng. Đừng bao giờ cho trứng vào nước đang sôi, vì sự thay đổi nhiệt độ đột ngột sẽ rất dễ làm nứt vỏ trứng. Bước 2, đun ở lửa vừa phải. Bật bếp và đun cho đến khi nước bắt đầu sôi. Khi nước đã sôi, cô bác hãy hạ nhỏ lửa xuống, chỉ để cho nước sôi lăn tăn nhẹ nhàng chứ không sôi sùng sục. Bước 3, canh thời gian vàng. Từ lúc nước bắt đầu sôi lăn tăn, chúng ta sẽ tính thời gian. Nếu cô bác thích ăn lòng đào mềm, an toàn thì khoảng 6 đến 7 phút là đủ. Nhưng để đạt trạng thái tốt nhất cho sức khỏe người lớn tuổi, vừa đảm bảo an toàn, vừa dễ hấp thu, con khuyến khích luộc trong khoảng 9 đến 10 phút. Lúc này, cả lòng trắng và lòng đỏ đều đã chín hoàn toàn nhưng vẫn giữ được độ mềm mại, không bị khô cứng. Bước 4, vớt ra và ngâm nước lạnh. Ngay sau khi đủ thời gian, cô bác hãy vớt trứng ra và cho ngay vào một bát nước lạnh. Việc này sẽ giúp quả trứng nguội nhanh, ngừng quá trình chín tiếp và giúp chúng ta bóc vỏ dễ dàng hơn rất nhiều. Các phương pháp khá tốt, trứng hấp và trứng chiên non lửa. Trứng hấp, ví dụ như món trứng hấp vân hay trứng hấp thịt, cũng là một lựa chọn tuyệt vời vì nó sử dụng hơi nước nóng, một phương pháp nấu rất nhẹ nhàng. Các món chiên non lửa như trứng ốp la, nếu chúng ta chỉ chiên mặt dưới và giữ cho lòng đỏ còn ở trạng thái lỏng mềm, cũng giúp bảo toàn được nhiều dưỡng chất trong lòng đỏ. Phương pháp nên hạn chế, trứng chiên kỹ, cháy cạnh. Khi chúng ta chiên trứng ở nhiệt độ quá cao cho đến khi cháy cạnh, không chỉ các chất dinh dưỡng trong trứng bị thất thoát nhiều,
mà chúng ta còn nạp thêm một lượng dầu mỡ đã bị biến chất do nhiệt độ cao, điều này không tốt cho sức khỏe tim mạch. Phương pháp cần tránh tuyệt đối, ăn trứng sống. Con biết rằng nhiều người có quan niệm ăn trứng sống, trứng lòng đào chưa chín hẳn hoặc uống trứng gà sống để bổ hơn. Nhưng với tư cách là bác sĩ, con xin khẳng định đây là một thói quen rất nguy hiểm và phản khoa học. Thứ nhất, nguy cơ nhiễm khuẩn, vỏ trứng có rất nhiều lỗ nhỏ, vi khuẩn có hại từ bên ngoài có thể xâm nhập vào bên trong. Ăn trứng sống làm tăng nguy cơ nhiễm khuẩn đường ruột rất cao. Thứ hai, khả năng hấp thu rất kém, như con đã nói, chất đạm trong trứng sống ở dạng cuộn chặt. Cơ thể chúng ta chỉ có thể hấp thu được khoảng 50% lượng chất đạm này, một nửa còn lại sẽ bị đào thải ra ngoài, rất lãng phí. Thứ ba, cản trở hấp thu dưỡng chất khác. Trong lòng trắng trứng sống có một chất gây cản trở việc hấp thu một loại vitamin nhóm B rất quan trọng cho cơ thể. Chỉ khi được nấu chín, chất cản trở này mới bị phá hủy. Vì vậy, thưa cô bác, nguyên tắc vàng khi chế biến trứng rất đơn giản, chế biến càng đơn giản, càng nhẹ nhàng với nhiệt độ, thì quả trứng càng giữ được nhiều giá trị. Dạ thưa cô bác, cuối cùng, trong phần về quả trứng, con xin phép được giải đáp một vài câu hỏi rất quen thuộc mà con thường nhận được từ các bệnh nhân và cả người thân của mình. Con tin rằng đây cũng là những điều mà nhiều cô bác đang thắc mắc. Câu hỏi thứ nhất, có phải trứng có vỏ màu sẫm thì bổ hơn trứng vỏ trắng không? Thưa cô bác, câu trả lời là không ạ. Màu sắc của vỏ trứng, dù là trắng, nâu hay xanh nhạt, hoàn toàn không quyết định giá trị dinh dưỡng bên trong. Nó chỉ đơn giản là phụ thuộc vào giống gà, vào gen di truyền của con gà mái đẻ ra nó mà thôi. Một con gà giống lông trắng thường sẽ đẻ ra trứng vỏ trắng, một con gà giống lông nâu sẽ đẻ ra trứng vỏ nâu. Chất lượng dinh dưỡng bên trong là gần như tương đương nhau, miễn là chúng được nuôi trong cùng một điều kiện và chế độ ăn. Vì vậy, cô bác không cần phải trả thêm tiền cho những quả trứng có vỏ màu sẫm hơn đâu ạ. Câu hỏi thứ hai, trứng gà con so, tức là lứa trứng đầu tiên của gà mái, có thực sự bổ hơn không? Đây là một quan niệm đã ăn sâu vào văn hóa của người Việt chúng ta. Nhiều người tin rằng trứng con so là tinh túy nhất, bổ dưỡng nhất. Tuy nhiên, dưới góc độ khoa học dinh dưỡng, không có bằng chứng nào cho thấy trứng gà con so bổ dưỡng hơn một cách đáng kể so với trứng của những lứa sau. Chất lượng của quả trứng phụ thuộc chủ yếu vào hai yếu tố, sức khỏe tổng thể và chất lượng thức ăn của con gà mái. Một con gà mái đang ở độ tuổi trưởng thành, khỏe mạnh, được ăn một chế độ dinh dưỡng đầy đủ sẽ cho ra những quả trứng chất lượng nhất. Trứng con so thường có kích thước nhỏ hơn và đôi khi hàm lượng dinh dưỡng cũng chưa ổn định bằng trứng của một con gà mái đã trưởng thành. Vì vậy, đây chủ yếu là một quan niệm dân gian chứ không phải là một sự thật về mặt dinh dưỡng. Và câu hỏi thứ ba, cũng là câu hỏi quan trọng nhất, có nên bỏ lòng đỏ để tránh cholesterol và chất béo không? Thưa cô bác, đây có lẽ là sai lầm đáng tiếc nhất khi ăn trứng. Con xin khẳng định rằng chúng ta tuyệt đối không nên bỏ lòng đỏ. Như chúng ta đã phân tích ở các phần trước, nỗi lo về cholesterol trong trứng đã được khoa học hiện đại giải tỏa. Nhưng quan trọng hơn, lòng đỏ chính là nơi tập trung phần lớn những dưỡng chất quý giá nhất của cả quả trứng. Gần như toàn bộ vitamin A, D, E, K, các khoáng chất quan trọng như sắt, kẽm và đặc biệt là hợp chất choline tốt cho trí não đều nằm cả trong lòng đỏ. Lòng trắng trứng tuy rất tốt, chủ yếu cung cấp chất đạm, nhưng nếu chúng ta bỏ đi lòng đỏ, cũng giống như chúng ta ăn một quả cam mà lại vứt đi phần múi, chỉ giữ lại lớp vỏ sơ bên ngoài vậy ạ. Đó là một sự lãng phí rất lớn. Dạ, như vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua một hành trình rất chi tiết để giải mã và khám phá lại giá trị thật sự của ba loại thực phẩm quen thuộc. Con hy vọng những kiến thức này sẽ giúp cô bác thêm tự tin trong việc chăm sóc sức khỏe gia đình. Qua tất cả những phân tích vừa rồi, con xin được đúc kết lại thông điệp quan trọng nhất mà con muốn gửi đến cô bác. Thứ nhất, tổ yến là một thực phẩm tốt, có những giá trị dinh dưỡng nhất định. Điều này chúng ta không phủ nhận. Nhưng giá trị thực tế của nó đã bị thổi phồng lên rất nhiều bởi các yếu tố văn hóa, lịch sử và đặc biệt là thương mại. Nó đã trở thành một biểu tượng của sự sang trọng, một món quà đắt tiền hơn là một thực phẩm dinh dưỡng thuần túy. Và thông điệp thứ hai, cũng là thông điệp cốt lõi nhất, người tiêu dùng chúng ta, đặc biệt là những ai có điều kiện kinh tế không quá dư dả, hoàn toàn không cần phải cảm thấy băn khoăn hay thiệt thòi. Bởi vì ngay trong gian bếp của mình, chúng ta đang có sẵn quả trứng gà, một siêu thực phẩm đúng nghĩa. Nó rẻ tiền, dễ tiếp cận. Với giá trị dinh dưỡng toàn diện đã được khoa học chứng minh là không hề thua kém, thậm chí còn ưu việt hơn yến xào ở nhiều khía cạnh quan trọng như sự hoàn chỉnh của chất đạm, sự cân bằng của vi chất và hiệu quả kinh tế. Việc chăm sóc sức khỏe cho bản thân và gia đình không đo bằng giá tiền của món ăn, mà đo bằng sự hiểu biết và tình yêu thương của người chuẩn bị. Một quả trứng được luộc đúng cách, trao cho người thân lúc ốm đau, cũng mang giá trị và sự quan tâm không kém gì một chén yến xa xỉ. Và trước khi nói lời chào tạm biệt, con có một vài lời nhắn nhủ muốn gửi đến các cô bác. Dạ thưa cô bác,
Con hy vọng rằng những phân tích chi tiết vừa rồi đã giúp cô bác có được một cái nhìn rõ ràng và khoa học hơn về hai loại thực phẩm rất quen thuộc này. Thông điệp cuối cùng mà con muốn gửi gắm, đó là việc chăm sóc sức khỏe không nhất thiết phải là một gánh nặng về kinh tế. Đôi khi, những điều tốt nhất lại là những điều giản dị và gần gũi nhất. Kiến thức chính là công cụ mạnh mẽ nhất để chúng ta trở thành những người tiêu dùng thông thái, không bị dẫn dắt bởi những lời quảng cáo hay những huyền thoại được thêu dệt. Khi chúng ta hiểu rõ, chúng ta sẽ tự tin. Và khi chúng ta tự tin, chúng ta sẽ có được sự an yên trong tâm trí, đó cũng là một phần cực kỳ quan trọng của sức khỏe. Và bây giờ, con rất muốn được lắng nghe câu chuyện từ chính các cô bác. Sau khi xem video này, cô bác có nhìn vỉ trứng trong gian bếp nhà mình với một ánh mắt khác không ạ? Và đâu là món ăn từ trứng mà cô bác và gia đình mình yêu thích nhất? Hay có bí quyết chế biến nào hay mà con chưa nhắc đến không? Xin hãy chia sẻ cảm nhận và kinh nghiệm quý báu của mình ở phần bình luận bên dưới nhé. Mỗi chia sẻ của cô bác sẽ là một bài học giá trị cho cả cộng đồng chúng ta. Nếu cô bác cảm thấy những kiến thức con chia sẻ là hữu ích và tâm huyết, thì xin đừng quên dành tặng con một lượt thích cho video và một lượt đăng ký kênh để chúng ta có thêm nhiều cơ hội đồng hành cùng nhau trên con đường tìm hiểu về sức khỏe. Một lần nữa, con xin kính chúc các cô bác luôn dồi dào sức khỏe, tinh thần lạc quan và có những bữa cơm gia đình thật đầm ấm, ngon miệng và bổ dưỡng. Con là bác sĩ Phương. Con xin chào và hẹn gặp lại cô bác trong những video tiếp theo ạ.